Ngày nay nói đến tôm hùm là người ta nhắc đến sự xa xỉ, không phải ai cũng có điều kiện để mà chén tôm hùm. Nhưng ít ai biết rằng khoảng 200 năm trước, tôm hùm từng là món ăn bị người ta ghét cay ghét đắng. Đến mức ở Mỹ, người ta còn dùng nó làm phân bón cho lợn ăn và thậm chí là cho tù nhân ăn mỗi ngày. Và đến nỗi tù nhân còn nổi loạn vì phải ăn quá nhiều tôm hùm. Đúng là như vậy, câu chuyện tưởng như đùa ấy bắt nguồn từ quãng thế kỷ 17, thế kỷ 19 tại vùng New England. Vùng New England là vùng phía đông bắc của nước Mỹ, nơi người ta gọi tôm hùm là rán biển. Thời đó thì vùng New England tràn ngập tôm hùm. Sau những cơn bão, hàng trăm con bị sóng đánh giạt lên bờ, nằm la liệt. Vì tôm hùm to xác, cứng, lại bò loai ngoe, người dân địa phương xem chúng như một sinh vật kinh tởm chứ không phải là loại hải sản bình thường. Có tài liệu ghi rằng vào những năm 1600, trẻ con New England còn lấy vỏ tôm hùm khô làm phân bón ruộng ngô. Người lớn thì nghiền xác tôm hùm làm mồi để mà câu cá. Đến mức khi người hầu ăn tôm hùm, họ phải giấu đi vì sợ bị coi là nghèo khổ. Nói cách khác, ăn tôm hùm thời đó giống như là ăn rán biển vậy. Người ta ăn vì không có tiền để mua thịt lợn và không có tiền để mua thịt bò. Câu chuyện lên đến đỉnh điểm vào thế kỷ 18, thế kỷ 19, đặc biệt ở bang Massachusetts. Khi đó thì bờ biển có rất nhiều tôm hùm. Có lúc người ta chỉ cần đi dọc biển là lấy được tôm hùm bằng tay. Tôm hùm rẻ đến mức chỉ 1 cent 1 cân, tức là rẻ hơn cả khoai tây hay là bánh mì. Vừa hay lúc đó có một vấn đề nảy sinh trong các nhà tù của bang. Tù nhân ăn gì để vừa rẻ vừa có dinh dưỡng? Thịt bò và thịt lợn thì đắt, trong khi tôm hùm thì lại đầy rẫy ngoài biển, lại chứa nhiều đạm. Thế là chính quyền đã nghĩ ra một ý tưởng nhân đạo, cho tù nhân ăn tôm hùm để có thêm chất dinh dưỡng. Họ tin rằng như thế vừa tiết kiệm ngân sách, vừa cải thiện khẩu phần ăn cho tù nhân. Và thế là từ giữa thế kỷ 19, trong các trại giam ở Massachusetts, bữa ăn của tù nhân thường xuyên xuất hiện món tôm hùm luộc, tôm hùm hấp, thậm chí là tôm hùm nghiền thành cháo. Ban đầu nhiều người bị giam cũng cảm thấy ngon miệng, nhưng chỉ vài tháng sau, khi ngày nào cũng phải ăn tôm hùm, họ bắt đầu phát ngấy. Một số người còn cảm thấy bị sỉ nhục vì cho rằng chính quyền cố tình hành hạ họ bằng việc bắt ăn loại thức ăn thấp hèn. Cuối cùng, các tù nhân đã đồng loạt nổi loạn, viết đơn kiến nghị, thậm chí còn đòi đình công, ở đây tạm hiểu là đình công ăn. Một tù nhân còn viết đơn chính thức gửi lên thống đốc, gọi tôm hùm là thức ăn của lũ súc vật và yêu cầu nhà tù chỉ được cho ăn tối đa 3 lần mỗi tuần vì ăn nhiều cảm thấy rất nhục nhã. Cuộc phản đối ấy ồn ào đến mức chính quyền phải điều chỉnh lại luật. Và đến giữa thế kỷ 19 thì một đạo luật đã được thông qua quy định cấm cho tù nhân ăn tôm hùm quá thường xuyên, một điều khoản có thật ở trong lịch sử. Đây có lẽ là một trong những đạo luật kỳ quặc nhất của nước Mỹ, minh chứng cho việc cái gì nhiều quá cũng hóa chán. Chớ trêu thay, chỉ hơn nửa thế kỷ sau, tôm hùm lại lột xác hoàn toàn. Khi ngành vận tải đường sắt phát triển, người ta bắt đầu vận chuyển hải sản tươi sống vào trong nội địa. Các đầu bếp phát hiện ra rằng nếu biết cách chế biến tôm hùm đúng cách thì tôm hùm lại có hương vị tuyệt hảo. Thế là từ món ăn bị khinh bỉ, nó vươn lên trở thành một món ăn dành cho giới quý tộc rồi lan rộng khắp cả nước Mỹ. Có những đạo luật từng cấm cho tù nhân ăn tôm hùm giờ lại trở thành một giai thoại lịch sử khiến ai cũng phải bật cười. Thế thì điều gì đã khiến món ăn của tù nhân trở thành biểu tượng của nhà hàng 5 sao? Khi đường sắt kết nối các bang lại với nhau thì các công ty tàu hỏa nghĩ ra chiêu vận chuyển những món từ vùng biển vào trong nội địa và quảng cáo đó là đặc sản. Vì khách nội địa chưa biết đó trước kia là món rẻ tiền ở ngoài bờ biển lại được quảng cáo là đặc sản đại dương của New England nên họ ăn và khen ngon. Thế là hiệu ứng domino xảy ra. Các nhà hàng trong đất liền bắt đầu đặt mua tôm hùm từ ven biển, nấu theo kiểu Pháp, kiểu Ý gì đấy trang trí cầu kỳ. Và giá tôm hùm bắt đầu đã tăng phi mã, từ vài cent 1 cân, đến cuối thế kỷ 19 đã tăng gấp 10 cho đến 20 lần. Đầu thế kỷ 20, tôm hùm dần trở thành đặc sản hạng sang nhờ sự xuất hiện của Hollywood và giới thượng lưu Mỹ. Khi phim ảnh phát triển, người ta thấy các minh tinh, các doanh nhân, những diễn viên nổi tiếng ăn tôm hùm trong các cảnh xa hoa, nào là đèn vàng, nào là rượu vang, nào là bơ tan chảy trên lớp vỏ đỏ au của tôm hùm. Thế là hình ảnh của con rán biển ngày xưa đã biến mất, thay bằng một biểu tượng sang trọng. Đến Thế chiến thứ hai, khi quân đội Mỹ thiếu lương thực thực phẩm, người dân được khuyến khích ăn hải sản, đặc biệt là tôm hùm. Vì nó không phải là thịt, mà thịt thì cần phải cung cấp cho quân đội. Lúc này người Mỹ đã nghiện luôn tôm hùm, ngon vừa ít bị cấm đoán. Khi chiến tranh kết thúc, tầng lớp trung lưu cũng bắt đầu coi tôm hùm là một món ăn rất ngon. Vào thời điểm đó, tôm hùm đã leo lên bàn tiệc. Một điều thú vị đó là tôm hùm có hàm lượng một chất gọi là glutamate tự nhiên rất cao. Đó chính là thứ tạo nên vị umami, hay nói dân dã đó là vị ngọt thịt biển.
Khi người ta nấu tôm hùm với vỏ đỏ rực lên thì nó đã giải phóng những sắc tố ở trong vỏ. Thịt thì mềm, thơm và béo do chứa nhiều chất béo không bão hòa. Nhà hóa học người Nhật Bản có tên là Kikunae Ikeda, người phát hiện ra vị umami, từng nghiên cứu và kết luận rằng tôm hùm là một trong những hải sản đậm vị tự nhiên nhất trên thế giới. Chính nhờ đặc tính này, tôm hùm trở thành nguyên liệu yêu thích của các đầu bếp Michelin, giúp nó vượt xa tôm thường hay là cua thường. Điều trớ trêu, chính thứ bị tù nhân chán ngấy ngày xưa thì ngày nay lại trở thành đặc sản và nhà hàng thường ghi là giá thị trường vì nó đắt đến mức không dám niêm yết giá cố định. Từ cơm tù nhân trở thành bữa ăn của quý tộc, đó là một cú lật ngoạn mục hiếm có trong lịch sử ẩm thực, và điều này phản ánh đúng một quy luật: một thứ hiếm thì thường sẽ trở thành sang. Khi xưa ăn tôm hùm nhiều ai cũng chán, nhưng khi đánh bắt cạn dần, khi đô thị hóa khiến vùng biển bị giới hạn thì tôm hùm trở nên quý. Cũng giống như cách con người từng coi muối là vàng trắng hay cà phê bị xem là chất kích thích, tôm hùm cũng đi từ con đường bị ghét đến được tôn thờ. Trong khi Mỹ từng coi tôm hùm là rán biển, thì ở Nhật, từ xưa người ta đã coi tôm hùm là biểu tượng của may mắn, nhất là trong dịp năm mới. Người Nhật tin rằng tôm hùm cong lưng giống như người già, tượng trưng cho tuổi thọ và sự kính trọng. Trong bữa tiệc đầu năm, thường là có tôm hùm luôn xuất hiện như một lời chúc sống lâu trăm tuổi. Ngày nay, tôm hùm trở thành một món ăn thường được quảng cáo là xa xỉ. Người giàu ăn tôm hùm không chỉ vì ngon, mà vì nó nói lên đẳng cấp, vị thế và khả năng chi trả cho một menu đắt tiền. Giống như cái cách người ta gọi champagne, trứng cá muối hay là bò Kobe, thì tôm hùm gắn liền với khái niệm xa xỉ. Ở Việt Nam, vùng biển Nam Trung Bộ mỗi năm đã nuôi hàng nghìn tấn tôm hùm và doanh thu cũng hàng nghìn tỷ đồng. Từ món ăn dành cho tù nhân, món ăn dành cho người nghèo, tôm hùm đã trở thành ngôi sao trên bàn tiệc toàn cầu và còn là minh chứng cho cách con người định nghĩa lại giá trị. Tôm hùm không thay đổi, nó vẫn là sinh vật biển ở đó, vẫn bò ở đại dương mà thôi. Chỉ có cách con người thay đổi góc nhìn của mình. Khi giàu lên, khi khan hiếm, khi muốn thể hiện, người ta gọi nó là món sang. Không có món ăn sang hay hèn, chỉ có thời điểm và hoàn cảnh khiến nó được tôn vinh hay là bị ruồng bỏ. Câu chuyện tôm hùm chính là bài học kinh điển về giá trị tương đối ở trong cuộc sống của chúng ta. Thứ mà hôm nay ta chê có thể ngày mai sẽ là báu vật. Thứ từng bị vứt bỏ có khi lại trở thành khan hiếm đến mức bị săn lùng. Tôm hùm là một ví dụ. Nó kể một câu chuyện lớn hơn, câu chuyện về cách loài người đánh giá giá trị qua thời gian. Nếu quay lại thời gian vào cuối thế kỷ 18, đầu thế kỷ 19 và nói với một tù nhân ở nước Mỹ rằng con cháu họ sẽ bỏ cả 100 đô, cả 1000 đô để ăn tôm hùm, chắc là người ta sẽ cười vào mặt. Nhưng lịch sử đôi khi có những câu chuyện hài hước như vậy. Thứ mà ta từng khinh bỉ lại trở thành thứ mà ta tôn thờ. Và tôm hùm từ rán biển đã trở thành vua hải sản, từ đồ ăn cho tù nhân trở thành món ăn xa xỉ. Đó chính là minh chứng sống động cho câu nói: không có gì là thấp kém mãi mãi, chỉ có con người chưa đủ tinh tế để nhận ra giá trị của nó mà thôi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt.